Dubbed as the được mệnh world's danh most elite là đội special đặc nhiệm operations thiện chiến force, bậc nhất thế giới. Delta Lực Force has lượng become Delta a lethal đã force trở thành against án merciless tử enemies cho những without kẻ thủ borders or ác. mercy. Trời không dung, đất không tha. However, Tuy in nhiên, life, trên đời nothing không có is gì là absolute. tuyệt đối. Despite their Mặc dù rất exceptional tinh nhuệ, skills, they nhưng have họ also cũng made phạm phải irreparable nhiều sai mistakes. lầm không thể cứu vãn được. The enduring Những thất bại failures để of the đời special của đội đặc forces, nhiệm huyền the thoại Delta Delta Force Force legend will be unveiled by sẽ 5 được tiết seconds lộ trong unfiltered video in today's ngày video. hôm nay. The Delta Đội đặc Force is nhiệm well Delta known, Force perhaps được nhiều partly người due biết to its đến, tumultuous có lẽ history. một phần là do lịch sử gập ghềnh của lực lượng này. They are Họ trained được to huấn focus luyện để đặc specifically biệt on tập missions trung such as vào nhiệm vụ hostage giải cứu rescue, con tin, tiêu elimination, diệt or hay bắt capturing sống các high-value mục tiêu targets, giá trị and cao, are considered one và of the được world's xem là top một trong units những for đơn close vị số quarters 1 combat thế giới in confined về cận spaces. chiến trong không gian hẹp. However, Thế in nhưng their trong sự career, nghiệp của mình, beyond the missions ngoài that những made phi their vụ làm reputation, nên tên tuổi which we mà chúng explored in ta the đã previous cùng video, tìm hiểu trong Delta video Force trước, still has thì enduring Delta stains Force in their history. vẫn có những vết nhơ để đời trong sự nghiệp của mình. One of their Một most trong những thất famous bại nổi failures tiếng is the nhất của first lực lượng major này operation chính là chiến called dịch lớn đầu Operation tiên Eagle Claw. mang tên móng vuốt đại bàng. On Ngày October 4 4th, tháng 10 năm 1979, 1979, about 500 khoảng 500 Iranian sinh viên university đại học students suddenly Iran attacked bất the ngờ U.S. tấn công Embassy đại in sứ quán Mỹ Tehran, tại capturing Tehran, 52 diplomatic bắt giữ personnel, 52 cán bộ demanding nhân the viên ngoại extradition of giao, the fleeing Pahlavi Shah đòi and the Mỹ giao release nộp of frozen vua Iranian Pahlavi accounts đã held by chạy the trốn U.S., khỏi đất nước as well để as xét xử, committing to stop đồng interfering thời in phải Iran's giải internal phóng các tài affairs. khoản của Iran mà Mỹ đang đóng băng, cam kết chấm dứt can thiệp vào công việc nội bộ của Iran. On Ngày April 11 11, tháng 4 năm 1980, U.S. 1980, President Jimmy Carter Tổng thống Mỹ ordered Jimmy Operation Carter Eagle Claw ra to lệnh cho rescue Lầu the Năm Góc hostages with the code lập name kế hoạch Eagle giải Claw. cứu con tin với mật danh móng vuốt đại bàng. The unit Đơn chosen vị to được lựa execute chọn this để thực operation hiện chiến dịch was này the Delta Force, chính là a đặc newly nhiệm formed Delta Force, U.S. Department of lực Defense lượng force mới được to Bộ deal Quốc with phòng Mỹ security thành threats lập from để terrorism. đối phó với các mối đe dọa an ninh từ chủ nghĩa khủng bố. However, Tuy nhiên, things did mọi not go việc as diễn ra planned, không như making ý, the khiến demonstration kế of hoạch power phô against diễn sức Iran mạnh and của the world of Iran disastrous cũng như thế deployment giới của of Delta Mỹ Force. trở thành lần ra quân thảm họa của đặc nhiệm Delta. In addition to Ngoài the lực core lượng nòng force cốt tham participating in the gia chiến rescue dịch giải operation, cứu là 120 đặc 120 nhiệm Delta Force Delta. operations, Bộ Quốc the phòng Mỹ U.S. còn huy Department of động Defense hai tàu also sân bay deployed 2 aircraft USS carriers, Nimitz USS và Nimitz and USS Coral Sea, tới to the biển Ả Arabian Rập, Sea, along cùng with nhiều máy bay numerous vận transport tải và and chiến combat đấu cơ aircraft yểm trợ to lực lượng support đặc the nhiệm. special forces. According to Theo the kế plan hoạch được Lầu outlined Năm by Góc the vạch Pentagon, ra, 8 chiếc thăng H-53D Stalin CH-53D helicopters from the Sea U.S. Navy Stallion took của off Hải quân from Mỹ the USS cất Nimitz cánh từ at tàu night sân bay to the USS assembly point Nimitz in the desert, sẽ lợi dụng known đêm as tối Desert One, a đến classified điểm tập area kết in sa mạc central một Iran khu prepared by vực the bí mật CIA. ở miền trung Iran do CIA chuẩn bị. Here, Tại the đây, các trực helicopters would thăng sẽ rendezvous hội with quân cùng 120 Delta 120 Force đặc nhiệm operatives on Delta 8 trên C-130 3 máy bay transport vận tải planes taking off from Oman C-130 and cất cánh transport từ the force to Oman the second location và in the đưa lực desert, lượng này đến địa located điểm more than 80 Sam 2, kilometers south of cách thủ đô Tehran. Tehran hơn 80 km về phía nam. The next Đêm night, hôm sau, Delta lực Force would lượng advance Delta in 6 sẽ lên trucks 6 into xe Tehran, tải tiến vào raid the embassy Tehran, to rescue đột kích hostages, đại sứ quán, and transport giải them cứu to the các waiting con tin helicopters. và đưa họ tới nơi có các trực thăng đợi sẵn. These Các trực helicopters thăng would này carry sẽ the chở hostages con and tin operatives to và đặc Mehrabad nhiệm Airport, đến phi where they would trường board C-1 for Mazarieh one transport để lên planes các bound for vận tải Egypt, cơ while the C-141 H-53D bay đến Ai helicopters would be Cập, destroyed and trong left khi các behind. trực thăng CH-53D sẽ bị phá hủy và bỏ lại. However, Tuy as the nhiên, Operation khi bắt Eagle đầu Claw triển khai unfolded vào on the tối 9th ngày of 24 April tháng 24th, 4 năm 1980, it 1980, encountered issues right chiến at the dịch Desert móng One vuốt đại assembly bàng point. đã gặp trục A trặc sandstorm ngay ở forced one of điểm the tập kết sa mạc 1. H-53D helicopters to turn back, and Một another cơn bão collided cát during khiến landing, một trong số suffering 8 severe chiếc trực thăng damage. CH-53D phải quay đầu trở về. Còn một chiếc khác bị va chạm khi hạ cánh và bị hỏng nặng. The remaining 6 6 chiếc H-53D CH-53D helicopters còn lại landed, hạ but cánh one được, became inoperable nhưng due một to chiếc khác hydraulic không issues. thể sử dụng tiếp do trục trặc thủy lực.
Due to a lack of helicopters to transport all the hostages and special forces, the commanding officer directly decided to abort the rescue mission. However, this was when the real tragedy occurred. Just as the U.S. planes were preparing to evacuate, a H-53D helicopter collided with a C-130 transport plane carrying troops and fuel, causing both aircraft to explode, resulting in the deaths of 8 U.S. soldiers and injuries to others. Amidst the chaos, U.S. soldiers boarded the C-130 and withdrew, leaving behind the 5 H-53D helicopters without having time to destroy them, violating the top-secret plan. The classified materials fell into the hands of the Iranian military just a day later, leading to the arrest of the waiting operatives supporting Delta Force in the mission. After the failed rescue mission of Delta Force, the U.S. negotiated extensively with Iran. In early 1981, the U.S. agreed to release funds for Iran. After a successful financial transaction on January 20th, the American hostages left Iran after 444 days of captivity, just minutes after President Carter left office. Operation Eagle Claw was a humiliating failure for the U.S. before the eyes of the world, contributing to Jimmy Carter's defeat in the 1980 U.S. presidential election. However, the unfortunate saga of the Delta Force did not stop there. The deployment of Operation Black Hawk Down in late 1993 marked the unit's second disgraceful failure. In the 1990s, Somalia fell into a severe crisis with an ongoing civil war lasting for 5 years. Various factions with different ideologies continuously fought for maximum power, dragging the country into a state of devastation, depletion, and lawlessness. To intervene, the United Nations decided to establish a peacekeeping coalition, including many participating countries, to restore order in Somalia. In late August 1993, the U.S. formed a special task force, Task Force Ranger TFR, with a mission to capture the rebel leader, Mohammed Farah Aidid, and his lieutenants. The formidable Task Force Ranger TFR was established with the core members from Delta Force, Navy SEALs, the 75th Ranger Regiment, and various air units participating in the operation. According to the plan, Delta Force would approach the building using 6 Little Bird helicopters to hold the target in place before Black Hawk helicopters brought in the main assault force to raid the building. They would conduct the raid and withdraw within 30 minutes. The U.S. assessed that the armored vehicles could easily approach the building within a few minutes from the start of the operation, because the enemy's firepower was not sufficient to stop them. However, the most unpredictable factor in life is the will of fate. On October 3, 1993, the battle began between approximately 2,000 to 4,000 Somali fighters and 160 U.S. Special Forces, along with 19 aircraft and 12 combat vehicles. The mission was expected to be executed quickly, but they encountered fierce resistance from the insurgent forces and civilians. Both sides exchanged heavy gunfire, and the U.S. Special Forces were almost trapped in finding an escape route. Commanders had to deploy Black Hawk helicopters for the evacuation of this unit. This rescue mission was highly dangerous as the insurgents were heavily armed with powerful firepower. However, the situation became more critical when Black Hawk with the call sign
mang Super số hiệu 61 Super 61 was hit by bị a trúng rocket rocket and crashed và into rơi an xuống area một khu inside vực the city, bên trong thành phố, resulting in almost the entire khiến như crew toàn being bộ phi hành killed đoàn thiệt except for mạng, two surviving ngoại trừ Delta 2 Force người lính soldiers. Delta Force vẫn sống sót sau cú rơi. Another Một rescue đội cứu hộ team from the khác Air của lực Force lượng was không deployed quân to the scene được to huy động continue đến the hiện rescue. trường để giải cứu. Another rocket was Tiếp aimed at tục the tail of this là một quả helicopter, rocket khác but nhắm thẳng fortunately, vào đuôi của the chiếc pilot trực thăng managed to này. evade it in Rất time. may là phi công đã kịp thời tránh được. However, Tuy nhiên, this stroke điều of may luck mắn này did not lại extend không to xảy ra others. với những người khác. As the Super Chiếc trực thăng 64 Super helicopter 64 separated from the trong lúc formation tách to rời lead the đội way for hình the search để dẫn teams, đường cho các it đơn was vị hit by quân a rocket tìm in hướng the ra, tail. đã bị một quả rocket bắn vào phần đuôi. The fate Số of the phận three của 3 người individuals trên on máy this bay này aircraft rất was thê tragic. thảm. 2 out of the 3 Hai were trong số shot 3 dead by người an angry bị bắn crowd, chết bởi and the đám đông giận remaining dữ. pilot was beaten Phi and công taken còn lại captive. bị đánh đập và bắt làm tù binh. The struggle for Chuyến every hành inch of trình ground tranh and giành every từng wall tấc đất, turned out to be từng much mơ phương fiercer than diễn ra anticipated. khốc liệt hơn dự kiến rất nhiều. The enemy's Hỏa lực firepower của địch intensified over càng ngày time càng mạnh due to nhờ hệ mounted thống machine súng máy guns on gắn pickup trên xe bán trucks tải and và RPGs, RPG. while the U.S. Special Trong Forces khi were đó, running out of đội biệt kích ammunition, Mỹ not to đã gần mention như the cạn numerous kiệt đạn casualties. dược, chưa kể rất nhiều lính bị thương. The situation Tình thế forced the buộc lực United lượng Liên Nations Hợp Quốc forces tiếp to tục deploy an phải armored cử một unit đơn vị for a trinh nighttime sát rescue. đến giải cứu vòng vây vào ban đêm. The wounded Những were người bị thương evacuated, được cứu and thoát Delta và Force lính soldiers ran Delta on chạy foot bộ to theo sau hỗ support trợ until reaching cho a đến safe khi area. tiếp cận khu vực an toàn. The battle Trận lasted đánh kéo until the dài early đến morning of rạng October sáng ngày 4th. 4 tháng 10. After the Sau khi rescue chiến dịch giải operation cứu kết concluded, thúc, quân U.S. Mỹ và and lực relief lượng cứu forces viện withdrew rút được from hết Mogadishu khỏi under enemy Mogadishu gunfire. dưới làn đạn của đối phương. This was Đây được considered a coi là failure một for chiến the dịch U.S. thất bại as they của failed Mỹ to capture vì họ Farah không ID, bắt được and the ID, cost on both trong sides khi in the cái giá battle phải was trả của significant. hai bên trong trận chiến là không hề nhỏ. 18 U.S. 18 soldiers, lính Mỹ, 1 Malaysian, một lính Malaysia and 1 và Pakistani một lính died in the battle. Pakistan đã thiệt mạng trong trận chiến. The casualties số on the thiệt mạng insurgent của phe side nổi loạn ranged from dao động 300 từ to 300 800 đến individuals. 800 người. The campaign Chiến in dịch tại Mogadishu, Mogadishu with images of U.S. với hình soldiers ảnh being lính Mỹ captured bị bắt, and their bodies bị trói dragged through the và thi streets, thể của họ became bị a kéo sộc horrifying sạch nightmare trên for đường the phố U.S. military đã and trở the thành nỗi ám American ảnh people. kinh hoàng đối với quân đội và người dân Mỹ. Until Cho now, tới tận bây giờ, October 3rd, ngày 3 tháng 10 1993, năm is always remembered as a 1993 reason for the vẫn luôn U.S. được nhắc to avoid tới như một humanitarian lý do interventions. để Mỹ tránh các cuộc can thiệp nhân đạo. But perhaps Nhưng the hậu most thế nhất shameful có is the lẽ là thất bại catastrophic thảm failure in hại trong hunting việc down săn lùng terrorist trùm mastermind khủng bố Osama bin Osama Laden in bin the Tora Laden Bora mountainous diễn ra region, tại khu vực adjacent vùng to đồi núi Afghanistan Tora and Bora, Pakistan, in tiếp December giáp giữa 2001. Afghanistan và Pakistan vào tháng 12 năm 2001, Exactly đúng 3 3 months tháng after the sau vụ 9/11 không tặc thế attacks. kỷ. On December Ngày 12, 12 tháng 12 2001, năm ấy, 50 Delta 50 Force chiến binh fighters Delta disguised Force as do Afghan Trung tá warriors, Laden commanded by chỉ Lieutenant huy, Colonel Datin cải trang Fuji, giống chiến binh collaborated with the Afghanistan, CIA and đã small phối hợp groups from với the CIA UK, Germany, cùng các and the nhóm nhỏ Northern của Alliance, Anh, with Đức air support và from Liên minh bomber miền Bắc. planes. Dưới sự They yểm advanced trợ into của the máy Tora bay ném Bora bom, cave đã complex in tiến vào eastern quần thể hang Afghanistan động Tora after receiving Bora, intelligence miền that đông Osama bin Laden Afghanistan, was there. sau khi nhận được tin tình báo Osama bin Laden đang ở đây. The battle Cuộc was chiến diễn fierce, ra with rất ác liệt. Taliban and Al-Qaeda Các tay súng fighters taking Taliban và advantage of treacherous Al-Qaeda terrain lợi to dụng resist địa the thế hiểm overwhelmingly trở, outnumbered chống and lại đối outgunned phương, enemy. áp đảo về quân số và vũ khí. However, Tuy nhiên, when faced with khi imminent phải đối defeat, mặt với the thất bại rebel trước mắt, leaders, it is said, các thủ lĩnh phiến negotiated quân with được some cho Northern Alliance là đã commanders, đàm phán với một proposing a số tư ceasefire lệnh with the liên minh commitment phương Bắc, that the terrorist đề nghị mastermind ngừng would bắn personally với surrender. cam kết rằng chúng khủng bố sẽ đích thân ra đầu hàng. Little did they Thế know nhưng, they were giving họ đâu Osama biết bin rằng Laden a unique chính họ đã and trao valuable cho Osama opportunity, bin Laden a một ticket tấm too vé expensive, hồi sinh which, có 10 một years công later, hài. Americans had Một to tấm search vé quá tirelessly đắt to đỏ, finally apprehend để him. rồi 10 năm sau đó, người Mỹ phải tìm mỏi mắt mới tóm được ông ta. A former Một Delta cựu thành Force viên member Delta Force revealed that tiết lộ on rằng, December 16th, trong ngày bin 16 tháng Laden 12, and his bin bodyguards secretly Laden và các left. vệ sĩ đã They bí rode mật on rời đi. horseback and Họ ngồi disappeared trên into the lưng ngựa tribal regions và of biến mất Pakistan,
ở vùng mostly biên giới controlled by Pakistan, tribal councils. nơi chủ yếu do các bộ lạc kiểm soát. On the New York Trên tờ The Times, New York General Times, Tommy Frank, tướng Tommy the Frank, overall commander of chỉ the huy U.S. trưởng lực lượng forces in Mỹ the trong cuộc 2001 tấn công Afghanistan offensive, Afghanistan năm admitted, 2001, đã thừa nhận rằng "To this day, đến nay, we are not sure chúng whether tôi Bin Laden cũng was không at biết Tora chắc Bora in là liệu December Bin Laden 2001 or có not. ở Tora Bora Some intelligence vào tháng sources 12 claim he năm was there. 2001 Others hay say không. he was in Một Pakistan. vài nguồn tin tình Tora báo Bora khẳng at định that ông time ta had có many ở đó. Taliban and Một số al-Qaeda nguồn khác fighters, nói ông but ta Bin ở Laden Pakistan. was never within our Tora reach. Bora lúc ấy có nhiều tay súng Taliban và Al-Qaeda, nhưng Bin Laden lại chưa bao giờ ở trong tầm tay chúng tôi. Many years Năm after sau, letting the khi để terrorist chịu leader khủng bố escape, trốn thoát, Delta Force's chỉ huy commanding Delta officer Force requested đã to yêu carry cầu out the được mission thực thi to nhiệm vụ eliminate Bin trong Laden chiến dịch in May tiêu 2011 diệt Bin Laden as a form vào of tháng 5 redemption năm for his team. 2011, như là hình thức lập công chuộc tội nhằm vớt phát lại danh dự cho đội của mình. But the Joint Nhưng ban Special chỉ huy Bộ Operations Tư lệnh Command đặc JOC, nhiệm liên quân haunted Mỹ, by the inherent curse of GSOC, Delta Force's do failure, bị ám ultimately ảnh bởi entrusted cái the rất critical thất mission bại to cố SEAL hữu Team của 6. Delta Force, nên cuối cùng đã giao sứ mệnh trọng yếu cho biệt đội SEAL Team 6. That was the entire video discussing the dark marks in the career of the Delta Force Special Operations Unit. Whether there will be more to this story or not, let's wait and see. Chúng ta hãy cùng chờ xem. Thank you Cảm all ơn for các bạn watching the đã theo entire dõi hết video. video. Don't forget to Đừng quên nhấn subscribe đăng and hit ký the và notification chuông thông bell báo to stay để tuned đón for the xem latest những video videos mới from nhất 5 từ Seconds kiến thức quân Unfiltered. sự. For now, Còn bây giờ, goodbye thay mặt ekip and see chương trình, you in the next Tú video. Hiếu xin chào và chúc các bạn có một buổi trưa vui vẻ.